Trước những màn lâm le liên tục từ phía quân đội Trung Quốc, Nhật Bản không còn ngậm bồ hòn làm ngọt, công khai buộc tội Bắc Kinh phá vỡ trật tự quốc tế. Ông lớn châu Á hiển nhiên không ngồi yên chịu trận, cảnh báo Tokyo chớ gấp lửa bỏ tay người. Hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo hàng đầu của bộ tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc sắp diễn ra tại Nhà Trắng, càng khiến Trung Quốc nóng mặt. Nước này đã đánh tiếng nhắc nhở các bên đừng kéo bè kéo cánh, làm tổn hại lợi ích bên thứ ba. Trong khi đó, Đài Loan, lằn ranh đỏ mà Trung Quốc không ngừng đánh dấu chủ quyền, đã diễn tập chiến thuật tác chiến trong đêm trong khuôn khổ cuộc tập trận Hán Quang thường niên. Ba Lan gợi ý Đài Loan tăng cường hợp tác hơn nữa với Trung Âu bằng cách tham gia vào sáng kiến ba biển. Liên quan đến vụ thử tên lửa của Triều Tiên mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản bất an, cho rằng động thái này đe dọa nghiêm trọng an ninh khu vực. Cứ ngỡ vụ thử tên lửa sẽ chọc giận Washington, nhưng Nhà Trắng vẫn mềm mỏng, tỏ ý sẵn sàng đàm phán với Triều Tiên. Một số thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Putin chỉ trích sự hiện diện của quân đội Mỹ ở Syria. Đồng thời, Tổng thống Nga cũng tự cách ly khi có F0 trong đoàn tùy tùng. Chính phủ Anh phê duyệt tiêm mũi vaccine tăng cường ngừa Covid-19. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc 5 lần 7 lượt xâm phạm lãnh hải và không phân Nhật Bản đã khiến Tokyo nổi cơn tam bành. Thay vì kiêng dè vuốt mặt nể mũi Trung Quốc như trước, thời gian gần đây Nhật Bản đã cứng rắn hơn và kêu gọi cộng đồng quốc tế hợp tác chống lại một Trung Quốc ngang ngược, vô lối phá vỡ trật tự quốc tế. Cụ thể, trong chuyến thăm Việt Nam mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishinobu đã công khai buộc tội Bắc Kinh đang cố gắng thay đổi hiện trạng Biển Đông và Biển Hoa Đông bằng cưỡng ép và dùng vũ lực. Động thái này của Nhật Bản đã chọc giận Trung Quốc. Hôm 13 tháng 9, Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam đã lên tiếng bác bỏ những lời lẽ mà Bắc Kinh cho là hàm chứa đầy thông điệp công kích của ông Kishi. Cơ quan này cho rằng vị Bộ trưởng Quốc phòng Nhật đã đổi trắng thay đen khi cho rằng Trung Quốc cố gắng sử dụng sức mạnh của mình để thay đổi hiện trạng ở vùng biển gần đảo Điếu Ngư. Đại sứ quán cũng phản bác cáo buộc Bắc Kinh làm gia tăng căng thẳng tình hình ở Biển Hoa Đông và Biển Đông thông qua phá vỡ luật bảo vệ bờ biển. Cơ quan Ngoại giao Trung Quốc cũng khẳng định việc ban hành luật bảo vệ bờ biển vừa qua không nhằm vào bất kỳ quốc gia cụ thể nào và hoàn toàn tuân thủ luật pháp cũng như thông lệ quốc tế. Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam nhấn mạnh, Bắc Kinh luôn cam kết hợp tác với tất cả các nước liên quan trực tiếp đến Biển Đông. Trung Quốc luôn nêu cao tinh thần hợp tác, cùng nhau xử lý hợp lý các khác biệt trên biển thông qua đối thoại và đàm phán. Từ đó, các bên sẽ thúc đẩy việc xây dựng bộ quy tắc ứng xử Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế, cơ quan này tuyên bố. Trung Quốc tái khẳng định đảo Điếu Ngư và các đảo liên kết của nó luôn là một phần có của lãnh thổ Trung Quốc, Nhật Bản, chứ không phải Trung Quốc đang sử dụng sức mạnh của mình để thay đổi hiện trạng ở vùng biển gần quần đảo Điếu Ngư, và Nhật Bản nên ngừng suy bùn ta ra bùn người và đưa ra những cáo buộc vô căn cứ. Cơ quan Ngoại giao Trung Quốc tại Việt Nam còn chỉ trích Nhật Bản đang can thiệp thô bạo vào các vấn đề nội bộ của Trung Quốc liên quan đến khu vực Đài Loan. Những hành động khiêu khích của các lực lượng chính trị cực hữu của Tokyo sẽ chỉ khơi dậy ký ức về lịch sử đáng hổ thẹn của Nhật Bản. Nhật Bản không nên đánh giá thấp sự mạnh mẽ, lòng quyết tâm và khả năng của người dân Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia của mình, đại sứ quán này tuyên bố. Ngày càng có nhiều kình địch cùng nối vòng tay lớn chống lại Trung Quốc, ông lớn châu Á dường như càng đứng ngồi không yên. Hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo hàng đầu của bộ tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn Độ, Úc diễn ra tại Nhà Trắng vào ngày 24 tháng 9 tới đây, đang khiến Bắc Kinh bận lòng. Một ngày sau khi Nhà Trắng tuyên bố về hội nghị khoa, hôm 14 tháng 9, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lập tức đánh tiếng rằng hợp tác khu vực không nên nhằm hình thành các nhóm độc quyền nhắm mục tiêu làm tổn hại lợi ích của bất kỳ bên thứ ba nào. Cụ thể, trong buổi họp báo thường kỳ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triều Lập Kiên nói, Trung Quốc tin rằng bất kỳ khuôn khổ hợp tác khu vực nào cũng nên đi theo xu hướng của thời đại và có lợi. Nó không nên nhắm mục tiêu vào bất kỳ bên thứ ba nào. Được biết, cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo của Khoa sẽ có sự góp mặt của Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Úc Scott Morrison, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi và Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga. Cuộc họp của bộ tứ diễn ra trong bối cảnh Mỹ đã kết thúc sự hiện diện quân sự ở Afghanistan. Các quan chức Nhà Trắng cho biết việc chấm dứt cuộc chiến dài nhất của Mỹ sẽ cho phép nước này tập trung nguồn lực để giải quyết các vấn đề liên quan đến Trung Quốc. Giữa lúc mâu thuẫn chất chồng, Đại sứ Trung Quốc tại Hoa Kỳ Tần Cương vẫn giữ được thái độ mềm mỏng khi kêu gọi Washington nghiêm túc nỗ lực cải thiện quan hệ song phương Mỹ-Trung, trong đó nhấn mạnh việc hợp tác kinh tế và thương mại cùng có lợi.
ông Tần cho biết một cuộc khảo sát của Hội đồng Kinh doanh Mỹ-Trung Quốc USCBC cho thấy cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ đang vô cùng quan ngại với những thách thức mà cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung gây ra. Tôi có thể cam kết về sự chắc chắn từ phía Bắc Kinh, nền kinh tế Trung Quốc đầy hứa hẹn, tiềm năng thị trường rất lớn và ngày càng rộng cửa đón các công ty Mỹ đến hợp tác đầu tư, ông nói. Vị đại sứ bày tỏ, thành thật mà nói, những khó khăn và bất ổn trong hợp tác thương mại và kinh doanh giữa hai nước không phải từ phía Trung Quốc. Ông Tần khẳng định Trung Quốc đã nghiêm túc thực hiện thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 bất chấp đại dịch, trong khi phía Hoa Kỳ tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt và hạn chế đối với Trung Quốc, bao gồm đưa ra hơn 900 thực thể Trung Quốc vào danh sách hạn chế. Ông nói, điều này sẽ khiến các công ty Trung Quốc e dè hơn khi mua hàng từ Hoa Kỳ. Việc thỏa thuận kinh doanh giữa các bên cũng trở nên khó khăn hơn. Tôi hy vọng rằng phía Hoa Kỳ tuân theo các nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng và cùng có lợi, thực sự nỗ lực cải thiện quan hệ song phương. Trong khi đó, trước cuộc xung đột tiềm tàng với Trung Quốc, Đài Loan đang tích cực diễn tập nhiều chiến thuật trong khuôn khổ cuộc tập trận Hán Quang thường niên. Vào sáng sớm ngày 14 tháng 9, quân đội Đài Loan đã tiến hành diễn tập tác chiến trong đêm tại huyện Hoa Liên. Theo CNA, vào lúc 4 giờ sáng, Bộ Tư lệnh Quân khu Hua Tung đã điều động 24 xe bọc thép đến vị trí chiến thuật và thực hiện các cuộc diễn tập chiến đấu trong đêm. Xe tăng M60A3, xe công binh M88A1, xe bọc thép CM21, xe Humvee, xe liên lạc và xe cứu thương chia thành hai đội hình, di chuyển đến điểm tập kết gần căn cứ không quân Chisan ở Hoa Liên. Khi đến địa điểm chỉ định, các binh sĩ nhanh chóng dàn lực lượng tiêu diệt kẻ thù đang ẩn nấp gần đó. Vì cảng Hoa Liên và bờ biển phía đông có tầm quan trọng chiến lược đối với việc bảo vệ các lực lượng không quân và bộ binh Đài Loan, nên vào ngày 16 tháng 9 tới đây, một cuộc tập trận phản công sẽ được tổ chức tại bãi biển Bắc Phố, mô phỏng một cuộc đổ bộ của quân địch. Đài Loan đang ngày càng mạnh dạn trong cuộc chiến với Trung Quốc khi ngày càng nhiều quốc gia công khai ủng hộ hòn đảo. Mới đây, ông Bathory, trưởng văn phòng đại diện Ba Lan tại Đài Bắc đã gợi ý Đài Loan tăng cường hợp tác hơn nữa với Ba Lan và các quốc gia giáp biển Adriatic, Baltic và Biển Đen về thương mại, cơ sở hạ tầng và năng lượng bằng cách tham gia sáng kiến ba biển. Ông Ri chỉ ra rằng Đài Loan là nền dân chủ sôi động và có nền kinh tế phát triển mạnh mẽ. Hòn đảo cũng là nhà sản xuất chất bán dẫn hàng đầu trên thế giới. Đối với Ba Lan và các nước trong khu vực, Đài Loan là một đối tác lý tưởng về thương mại và kinh doanh, công nghệ, văn hóa và giáo dục. Nhà ngoại giao cho rằng Đài Loan nên tham gia vào sáng kiến ba biển vì Ba Lan nằm ở Trung Âu và có thị trường nội địa rộng lớn cũng như lực lượng lao động có tay nghề cao. Đây là cơ sở hoàn hảo để các công ty Đài Loan chuyển các dây chuyền sản xuất hoặc hoạt động kinh doanh sang châu Âu. Ông Ri viện dẫn thêm rằng Ba Lan đang thúc đẩy phát triển các ngành công nghiệp xe điện EV và đang là nhà sản xuất pin EV lớn nhất ở châu Âu. Do đó, ông tin rằng Ba Lan và Đài Loan sẽ có nhiều cơ hội hợp tác trong các lĩnh vực liên quan. Được biết, để làm sâu sắc hơn các kết nối kinh tế và giải quyết các vấn đề địa chính trị ở Trung Âu, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda và sau đó là Tổng thống Croatia Kolinda Grabar-Kitarovic đã phát động sáng kiến ba biển vào năm 2015. 12 thành viên của tổ chức này bao gồm Áo, Bulgaria, Croatia, Cộng hòa Séc, Estonia, Hungary, Latvia, Lithuania, Ba Lan, Romania, Slovakia và Slovakia. Ở một diễn biến khác, khu vực Đông Á lại rung chuyển với báo cáo về vụ phóng tên lửa hành trình mới của Triều Tiên. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishinobu cho biết hòa bình và an ninh của khu vực có thể bị đe dọa nếu thông tin này đúng sự thật. Cụ thể, truyền thông Bình Nhưỡng cho biết nước này đã thử nghiệm thành công tên lửa hành trình bắn trúng mục tiêu cách xa 1.500 km vào cuối tuần qua. Trong cuộc trao đổi với báo giới hôm 14 tháng 9, ông Kishi bày tỏ quan ngại trước động thái khiêu khích của chính quyền ông Kim Jong-un và cho biết Nhật Bản sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Hoa Kỳ và Hàn Quốc để giám sát các hoạt động quân sự của Triều Tiên. Các chuyên gia quân sự đã lưu ý rằng nếu báo cáo về tên lửa hành trình của Triều Tiên bay được 1.500 km là sự thật, thì phần lớn lãnh thổ Nhật Bản sẽ nằm trong tầm bắn và vũ khí này sẽ là một mối đe dọa mới cho xứ sở mặt trời mọc. Giới quan sát cho rằng hành động thử tên lửa của Triều Tiên có thể chọc giận Hoa Kỳ. Tuy nhiên, hôm 14 tháng 9, trong cuộc gặp các đồng minh châu Á, Nhật Bản và Hàn Quốc tại Tokyo, đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên Sung Kim vẫn bày tỏ thiện chí. Hoa Kỳ không có ý định thù địch với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Chúng tôi hy vọng rằng Bình Nhưỡng sẽ phản hồi tích cực với lời đề nghị đàm phán về chương trình vũ khí hạt nhân mà không cần điều kiện tiên quyết. Trước đó, Triều Tiên công bố đã tiến hành 6 vụ thử hạt nhân và phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa có khả năng vươn tới Mỹ, làm dấy lên lo ngại về các cuộc đối đầu quân sự xuyên Thái Bình Dương. Điều này đã khiến Bình Nhưỡng chịu các lệnh trừng phạt khắc nghiệt từ quốc tế.
Chính quyền của Tổng thống Joe Biden cho biết sẽ nỗ lực ngoại giao để đạt được mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn Triều Tiên. Trong khi đó, Bình Nhưỡng lại cho rằng nước này chưa nhận được tín hiệu tích cực từ Washington vì Mỹ không chịu gỡ bỏ các lệnh trừng phạt cũng như có hành động khiêu khích khi tập trận chung với Hàn Quốc. Trong cuộc gặp ở Tokyo, ba đặc phái viên Mỹ, Hàn, Nhật đã nhất trí rằng đối thoại và ngoại giao là vấn đề cấp thiết để hoàn thành việc phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 12 tháng 9, Điện Kremlin cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tiếp nhà lãnh đạo Syria Bashar al-Assad tại Moscow lần đầu tiên kể từ năm 2015. Tại cuộc gặp, ông Putin đã chỉ trích sự hiện diện của các lực lượng nước ngoài mà không có sự ủy quyền của Liên Hợp Quốc, ám chỉ quân đội Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ. Theo quan điểm của tôi, vấn đề chính là các lực lượng quân sự nước ngoài đang đóng quân ở một vùng lãnh thổ Syria mà không có sự cho phép của Liên Hợp Quốc, cũng như không vấp phải sự kháng cự nào từ Syria cả. Điều này mâu thuẫn với luật pháp quốc tế và không cho Syria cơ hội thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, tiến tới thành lập chính phủ hợp pháp và tái thiết đất nước, ông nói. Trong cuộc gặp, Tổng thống Syria Assad đã cảm ơn Nga đã viện trợ nhân đạo cho Syria và nỗ lực ngăn chặn sự lây lan của chủ nghĩa khủng bố. Được biết, Nga là đồng minh mạnh mẽ nhất của ông Assad trong cuộc xung đột kéo dài hàng thập kỷ ở Syria. Lực lượng không quân của Nga được triển khai đến Syria năm 2015 và đóng một vai trò quan trọng trong việc xoay chuyển tình thế có lợi cho ông Assad và giúp ông phục hồi phần lớn lãnh thổ Syria đã bị mất vào tay quân nổi dậy. Tuy nhiên, một số khu vực quan trọng của Syria vẫn nằm ngoài tầm kiểm soát của nhà nước, với các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ được triển khai ở phần lớn phía Bắc và Tây Bắc. Đây là pháo đài lớn cuối cùng của phiến quân chống lại chính phủ. Trong khi đó, quân đội Hoa Kỳ đang đóng quân ở phía Đông và Đông Bắc Syria do người Kurd kiểm soát. Sau cuộc gặp với Tổng thống Syria một ngày hôm 14 tháng 9, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phải tự cách ly do một số thành viên trong đoàn tùy tùng của Nga nhiễm COVID-19. Điện Kremlin cho biết ông Putin không mắc bệnh và đang hoàn toàn khỏe mạnh. Tuy nhiên, ông Putin vẫn phải hủy các chuyến công du nước ngoài sắp tới. Được biết, Tổng thống Nga sẽ tham gia các cuộc họp an ninh khu vực vào tuần tới thông qua kênh trực tuyến thay vì đến Tajikistan như kế hoạch. Trước đó, ông Putin đã đón tiếp Tổng thống Syria Bashar al-Assad, gặp gỡ các vận động viên Paralympic của Nga và tới miền Tây nước này để thị sát các cuộc tập trận chung với Belarus. Các vị khách đến Điện Kremlin đều được yêu cầu đi qua các đường hầm khử trùng đặc biệt. Được biết, Tổng thống Nga đã tiêm 2 mũi vaccine Sputnik V của Nga. Các phóng viên tham gia họp báo hoặc những người gặp ông Putin đều phải trải qua nhiều cuộc kiểm tra PCR. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, nhà lãnh đạo Nga đã liên lạc với một số người mắc COVID-19 trong đoàn tùy tùng của ông nhằm động viên hỏi thăm tình hình. Tất nhiên, chúng tôi biết ai đã nhiễm dịch bệnh trong đoàn tùy tùng của Tổng thống và việc tự cách ly không ảnh hưởng nhiều đến công việc của ông. Các cuộc gặp trực tiếp sẽ không diễn ra trong một thời gian. Thay vào đó, Tổng thống sẽ tiếp tục các hoạt động thông qua nền tảng trực tuyến. Khi được hỏi liệu ông Putin có nhận kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 hay không, ông Peskov khẳng định, tất nhiên là có, Tổng thống hoàn toàn khỏe mạnh. Hôm 14 tháng 9, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết chính phủ nước này đã chấp nhận khuyến nghị từ các quan chức y tế rằng nên tiêm mũi vaccine thứ 3 ngừa COVID-19 cho tất cả những người dễ bị tổn thương và những người trên 50 tuổi. Ông Javid nói với Quốc hội rằng các mũi tiêm nhắc lại là một phần trong kế hoạch tăng cường khả năng miễn dịch của đất nước nhằm chống lại đại dịch trong suốt mùa đông đang sắp đến. Ông cho biết có thể chính phủ sẽ yêu cầu các nhân viên y tế tuyến đầu và nhân viên xã hội phải tiêm mũi vaccine bổ sung COVID-19 nhằm chuẩn bị cho làn sóng COVID-19 sắp tới. Thông báo được đưa ra khi vị Bộ trưởng trình Quốc hội kế hoạch B đối phó với đại dịch nếu tình hình dịch diễn biến xấu đi. Hiện tại, hơn 80% người trưởng thành ở Anh đã tiêm đủ 2 liều vaccine, nhưng với các hạn chế được nới lỏng, số lượng ca mắc mới ghi nhận hàng ngày thường xuyên ở mức hơn 30.000 ca. Số ca tử vong trung bình trong tuần vừa qua là 141. Theo đó, kế hoạch B sẽ bao gồm việc yêu cầu người dân trình giấy chứng nhận vaccine hay còn gọi là giấy thông hành vaccine, đeo khẩu trang ở một số cơ sở nhất định. Ngoài ra, chính phủ sẽ xem xét yêu cầu mọi người làm việc tại nhà trở lại trong một khoảng thời gian giới hạn nếu tình hình dịch bệnh diễn biến xấu đi. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.